Một căn nhà vườn với mức giá chỉ 3 tỷ 350 triệu mà rộng lên đến 205 m², nằm trên thửa đất hai mặt tiền cực kỳ thoáng luôn. Trong đó thì đã có 100 m² đất ở đô thị nha quý anh chị. Chỉ cách trung tâm thành phố Nha Trang là 20 phút đi xe máy. Thì cá nhân em thấy đôi lúc anh chị bỏ ra 4 tỷ thì chưa chắc đã xây được một căn nhà vườn mà đẹp như thế này đâu ạ. Chỉ cần bỏ vô 3 tỷ 350 triệu thì anh chị đã có một căn nhà vườn chỉ việc dọn vào ở ngay và không còn phải mất thời gian và tâm tư xây nhà. Đặc biệt là chiều ngang của căn này là 5,5 m nhưng hậu nở lên đến 14,6 m với thiết kế 2 phòng ngủ, một nhà vệ sinh và một khoảng sân rộng xe ô tô ra vào thoải mái. Nằm ngay trung tâm huyện Diên Khánh thì anh chị đi đâu cũng rất là tiện luôn ạ. Với mức giá này thì hiện tại rất là phù hợp luôn anh chị ha, chưa kể mình còn thương lượng nữa ạ. Anh chị nào quan tâm căn này thì xin hãy liên hệ ngay với em nhé. Mọi chi tiết liên hệ em sẽ để phía dưới bài viết. Anh chị hãy bấm nút like và follow kênh của em để không bỏ lỡ những video tiếp theo ạ.